Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ làm xi lăm từ nước rửa chén với dầu gội do fan yêu cầu. Đầu tiên các bạn đổ nước rửa chén vào. Nước rửa chén mình đã bỏ sẵn trong hộp cho tiện làm clip nhé các bạn. Rồi các bạn lấy dầu gội đổ vào chén. Đổ vừa bằng với nước rửa chén thôi nhé. Rồi các bạn khuấy đều, khuấy đều, rồi sẽ bỏ gì thì các bạn vào kênh xem nhé anh ha ha. Có thành công hay không? Các bạn bấm vào kênh, bấm vào ảnh đại diện rồi các bạn bấm vào video. Rồi lướt video xem, kênh mình có hơn 70 video về xi lăm tha hồ cho các bạn lựa chọn để xem nhé. Nếu thấy yêu quý mình cho mình một đăng ký kênh nhé. Cảm ơn tất cả các bạn.